Còn hơn cả chiêu lầu thi Đẹp. này ấy. Hay là toàn cảnh nhìn từ trên cùng Lão Ma nhìn Xong xuống. là mình ở đây ấy, mình chủ động mình săn mây, đúng không? Đang Mình mây. phải săn trước, đăng lên là người ta thấy là người ta sẽ đến Bây giờ rình là mây ngay, bồng bềnh đúng không? từ trên này nhìn Quá đẹp xuống. luôn. Chỗ này còn khó đấy, bây giờ xuống kia còn đẹp hơn nữa. Đây, biển mây. Không, khu này là sang tuần bọn em cũng sang tháng bọn em cũng làm rồi. Bọn em sẽ phát cỏ, phát Đây. máy cỏ phát cỏ phát. Chắc phải mua xăng về tập thể đó, còn mình thuê người không được đắt lắm. Cái này phải bác bộ xong mình mua xăng về xong bác bộ anh em về. Anh em cùng làm cái máy phát cỏ thì mình có. Đây mây. Thuê đắt, một ngày nó 500. Phát cả đuôi nhé. Phát phải phát chứ chị, phát thì nó có kiểu đi nó tiện này. Cây thì cũng phải phát bớt đi thôi, để nó thành đồi chọc của trồng hoa thôi. Cây nhiều có mai nó khuất. Cái này mai nó lớn lên nó khốc hết, nó cũng không đẹp đâu mà. Hả? Bỏ mình có cho